Tôi từng là tổng giáo quan của đoàn lính đánh thuê, càn quét khắp Đông Nam Á. Trong một tòa nhà lừa đảo ở Trung Quốc, tôi tay cầm một con dao găm, đối đầu với một tòa nhà toàn những kẻ liều mạng, toàn thân trở ra. Nhưng tôi không ngờ ngày tôi giải ngũ về nhà của tôi đã không còn nữa. Vợ bị người ta làm nhục đánh đến hóa điên, bố mẹ bị đánh gãy xương sườn phải nhập viện. Ngay cả con gái 7 tuổi của tôi cũng bị bắt chôn trong hố cốt thép. Chỉ vì chủ đầu tư đã nhắm trúng mảnh đất nhà tôi. Vợ tôi không đồng ý, liền khiến nhà tôi tan cửa nát nhà. Từ đó trở đi, vợ tôi hóa điên, mà kẻ đầu sỏ gây ra những chuyện này lại không kiêng nể gì mà ở ngay cửa phòng bệnh, nói những lời ngông cuồng với tôi. Vợ mày điên rồi, bố mẹ mày chế thì trách ai được, chẳng phải là do họ tự chuốc lấy sao? Lúc tao phá nhà, họ cứ một mực cản tao, nói cho mày biết, đừng nói là tao phá nhà mày, cho dù có đào mộ tổ nhà mày thì mày cũng chỉ có thể nhìn. Tôi không thể tin nổi mà nhìn hắn, nắm đấm trong tay như sắp vỡ nát. Tôi xông lên muốn giấy chê hắn, nhưng viện trưởng chạy tới đã cản tôi lại. Đừng kích động, ông chủ sở quyền thế ngút trời, hắc bạch lưỡng đạo đều thông. Nếu cậu giấy ông ta, cậu cũng không thoát được đâu. Đến lúc đó, con gái cậu phải làm sao? Chẳng lẽ cậu muốn nó trở thành trẻ mồ côi à? Nghĩ đến con gái, nắm đấm đang siết chặt của tôi bất lực buông lỏng. Cả nhà tôi bị hắn hại thành ra thế này, chẳng lẽ không thể làm gì được sao? Ông chủ sở cười lạnh đi tới trước mặt tôi, vỗ vỗ vào mặt tôi. Không phục à? Không phục thì mày làm được gì? Mày cứ đi hỏi xem, ở thành phố này có luật sư nào dám nhận vụ của Sở Sinh tao không? Hắn nhìn tôi với vẻ mặt chế giễu. Đồ nhà quê, tao nói cho mày biết, ở thành phố này, Sở Sinh tao chính là trời. Đừng nói là phá nhà mày, tao có giấy cả nhà mày, mày cũng phải ngoan ngoãn mà chịu đựng. Tòa án, sở cảnh sát đều có người của tao. Một thằng nhà quê như mày lấy gì để đấu với tao? Nói xong hắn quay người vỗ tay với đám đàn em phía sau. Đám đàn em của hắn lập tức tiến về phía phòng bệnh của vợ tôi. Tim tôi chợt thắt lại. Mày muốn làm gì? Giây tiếp theo tôi thấy đám đàn em của hắn nâng người vợ đang bất tỉnh của tôi rồi ném ra trước cửa nhà vệ sinh. Mày tốt nhất nên thành thật một chút, nếu không lần sau bài vị ở đây sẽ lại có thêm một cái nữa. Nói xong Sở Sinh nghênh ngang bỏ đi. Tôi nhìn người vợ đang ngất trên sàn, nắm chặt đôi tay chai sạn vì súng. Hắn không biết người trước dám uy hiếp tôi như vậy đã sớm trở thành thức ăn trong bụng cá mập rồi. Tôi ở trong nhà trọ, một bước cũng rời, chăm sóc vợ 3 ngày 3 đêm. Cô ấy mới từ trong hôn mê tỉnh lại. Ánh mắt đầu tiên khi nhìn thấy tôi, giữ người một lúc rồi như phát điên mà lùi về phía sau. Ánh mắt cô ấy trống rỗng, cả người không có chút hơi thở của người sống. Tránh ra, đừng chạm vào tôi. Nghe tiếng gào khóc tuyệt vọng của vợ, tim tôi đau thắt lại như bị điện giật. Tôi thực sự không dám tưởng tượng cô ấy đã phải chịu đựng sự ngược đại tàn nhẫn đến mức nào. Vợ à, là anh đây. Anh là chồng của em đây. Em không nhận ra anh sao? Đừng sợ, anh đã về rồi. Anh nhất định sẽ đòi lại công bằng cho em. Ánh mắt tuyệt vọng của vợ dường như có một chút tỉnh táo. Cô ấy nức nở rồi khóc lớn. Vô dụng thôi chồng ơi. Mỗi lần em đưa bố mẹ và Viên Viên bỏ trốn, đều bị họ bắt lại tra tấn, sống không bằng chế. Em đã báo cảnh sát mấy chục lần, cảnh sát còn không dám can thiệp. Em không muốn sống nữa, cứ để em chế đi. Nhìn dáng vẻ thê thảm của vợ, trái tim tôi như bị dao khuấy nát hoàn toàn. Sau khi dỗ vợ ngủ, tôi tìm đến trưởng thôn. Tôi muốn từ ông ta tìm được đám xù đó thông qua camera giám sát trong nhà tôi, mang những bằng chứng này đến tòa án để kiện Sở Sinh. Nhưng giây tiếp theo, lời của trưởng thôn đã dội cho tôi một gáo nước lạnh. Bất phàm, tôi khuyên cậu đừng làm lớn chuyện. Người ta giải tọa là hợp tình hợp lý, là người nhà cậu không biết đủ mà cứ làm loạn, chẳng phải là muốn tống tiền người ta thêm vài đồng sao? Bây giờ thì hay rồi, gây ra cảnh tan cửa nát nhà, cậu còn muốn gây chuyện tiếp, là chê người trong nhà chế chưa đủ nhiều à? Tôi tức đến đầu óc ông, rõ ràng là Sở Sinh ngang ngược bá đạo, cưỡng chế phá nhà tôi, còn hại chế bố mẹ tôi, khiến vợ tôi sống không bằng chế. Sao lại thành lỗi của nhà chúng tôi? Trưởng thôn mặt đầy vẻ không quan tâm. Cậu có biết một khi trung tâm thương mại của Sở Sinh được xây xong, thôn chúng ta sẽ được chia bao nhiêu tiền không? Tôi nói cho cậu biết, nếu không dừng tay, cậu sẽ là kẻ thù của cả thôn. Tôi nhìn dáng vẻ mặt dày vô sỉ của ông ta, sự tức giận và thất vọng vô tận lập tức tràn ngập trong lòng tôi. Tôi không sai, người sai là bọn họ. Cho dù có chế, tôi cũng phải bắt họ trả giá. Trưởng thôn thấy tôi không chịu từ bỏ, liền không giả vờ nữa. Cậu có biết mạng lưới quan hệ của Sở Sinh rộng lớn thế nào không? Hệ thống tư pháp của cả thành phố chúng ta, hệ thống chính trị và pháp luật. Cậu muốn đấu với ông ta, trước tiên đến xem nhà cậu còn mấy người đủ để chế đi. Tôi khuyên cậu mau từ bỏ đi. Ông chủ Sở đã đối xử với cậu không tệ rồi, ít nhất còn chừa lại mạng sống cho vợ và con gái. Cậu mà còn gây chuyện nữa, em là mạng của hai mẹ con họ cũng không giữ được đâu. Lúc này người hàng xóm chăm sóc con gái tôi hốt hải chạy tới. Bất phàm, không xong rồi, con gái cậu bị người ta bắt đi rồi. Nghe được tin dữ này, đầu óc tôi lập tức trống rỗng. Khi định thần lại, tôi vội vàng lao đến công trường, nhưng dù tôi tìm thế nào cũng không tìm thấy con gái đâu. Giây tiếp theo, điện thoại của tôi rung lên. Sở Sinh gửi cho tôi một đoạn video. Trong video là một đứa trẻ bị chôn trong 11 bị đánh gãy tứ chi. Dù hình ảnh mờ, nhưng tôi vẫn nhận ra ngay đó là con gái mình. Cuối video tôi thấy Sở Sinh với vẻ mặt chế giễu. Tao đã cho mày cơ hội rồi nhưng mày cứ muốn tìm đường chế. Vậy thì đừng trách tao, mà phải nói là bát tự ngày sinh của con gái nhà mày thật sự rất hợp để dùng làm cọc người sống. Chỉ tiếc là mày chỉ có một đứa con. Nếu không ta đã có thể làm thêm vài lần nữa. Tôi cảm thấy lý trí của mình đã bị cơn giận chôn vùi. Chỉ hận không thể xông đến trước mặt tên xú này, tự tay giày chế hắn. Nhưng giây tiếp theo, tiếng gọi cảnh sát đột nhiên vang lên phía sau. Nhìn cảnh sát vừa đến, tôi kìm nén cơn giận đưa video trong tay cho anh ta. Nhưng viên cảnh sát chỉ xem qua loa vài giây, với vẻ mặt khó xử. Trong video này không thấy rõ mặt đứa trẻ. Chúng tôi cũng không cách nào xác nhận đây có phải là con của anh không. Hơn nữa anh cũng biết Sở Sinh quan hệ rộng. Chúng tôi rất khó để định tội ông ta. Tôi ngay người nhìn viên cảnh sát, nhìn vào khuôn mặt bất lực đó, cứ như bị hiện thực giáng một búa thật mạnh. Tôi quay người muốn rời đi,
Nhưng viên cảnh sát phía sau đã gọi tôi lại. Đừng kích động, ra thế bối cảnh của Sở Sinh không phải là thứ anh có thể chống lại được đâu. Tôi dừng bước, quay đầu nhìn anh ta nói từng chữ một. Nếu đứa trẻ trong video được đổi thành con gái của anh thì sao? Viên cảnh sát nhìn tôi, trên mặt thoáng qua một tia không nỡ. Anh đến tòa án tìm thẩm phán Vương đi, có lẽ còn một tia hy vọng cuối cùng. Đến tòa án, tôi tìm được thẩm phán Vương, xem xong bằng chứng của tôi. Trong mắt thẩm phán Vương lóe lên một tia tức giận. Chuyện này đúng là không còn phương pháp gì cả. Chúng đã đang chà đạp lên pháp luật. Tôi không quan tâm hắn có bối cảnh gì. Anh cứ yên tâm, chuyện này tôi nhất định sẽ lo. Nhất định sẽ đòi lại công bằng cho anh. Anh cứ về trước, khi nào có kết quả tôi sẽ thông báo cho anh. Tôi nhìn thẩm phán Vương trước mặt, có chút không dám tin. Ông ấy thực sự sẵn lòng vì một người lạ mà đi gây sự với Sở Sinh. Giây tiếp theo, cửa lớn của văn phòng bị người ta một cước đá văng. Sở Sinh dẫn theo một đám người nghênh ngang đi vào. Đã nói với mày đừng tìm đường chế, sao mày cứ không nghe lời thế nhỉ? Mày có mấy đứa con cái đủ để chôn. Thật sự nghĩ một tờ đơn khởi tố là có thể kiện được tao à? Tao đã nói với mày từ lâu rồi. Ở thành phố này không ai đấu lại tao. Tao chính là trời ở đây. Hắn nhìn về phía thẩm phán Vương, lộ ra nụ cười nịnh nọt. Có phải không? Cậu. Tôi cả người chấn động. Giây phút này tôi biết mình đã thua một cách triệt để. Sự chế giễu của Sở Sinh càng đậm hơn. Thích kiện cáo à? Vừa hay tao ở đây cũng có một đơn kiện. Lúc trước bố mẹ và vợ mày gây cản trở việc giải tỏa, đã phá hỏng một máy xúc của chúng ta, 3 xe kéo, 5 cần cẩu, hơn nữa còn làm chậm tiến độ công trình. Những thứ này cộng lại, tao yêu cầu mày bồi thường 20 triệu. Chắc không quá đáng nhỉ? Ánh mắt hắn nhìn tôi đầy vẻ chế giễu. Tôi tức giận quay người rời đi. Nếu pháp luật và công lý không thể giúp tôi, vậy thì hãy để tôi dùng cách của mình, đòi lại công bằng cho gia đình. Khoảnh khắc bước ra khỏi tòa án, tôi lấy điện thoại gọi một cuộc gọi quốc tế. Tôi gặp rắc rối rồi. Sau khi cúp máy, đưa vợ đến nhà một người họ hàng trong thành phố, rồi quay lại căn nhà thuê. Khi đang lau di ảnh của bố mẹ, phía sau tôi vang lên những tiếng bước chân vững chãi. Tôi quay đầu lại, thấy từng người với màu da khác nhau, nhưng lại là những chàng trai trẻ thân thuộc như người nhà. Họ đặt ba lô xuống đất, gương mặt nghiêm trang, đồng thanh hô lớn, cúi chào tôi. Lòng tôi run lên, đây là cảm giác tôi đã lâu không được trải nghiệm, cảm giác được tôn trọng. Họ chào xong liền bước tới vây quanh tôi, ai nấy đều mắt đỏ hoe. Giáo quan, chuyện nhà của ngài chúng tôi đã nghe người trong làng nói rồi, không ngờ lại xảy ra chuyện như vậy, đúng là khinh người quá đáng. Tại sao người tuân thủ pháp luật lại bị bắt nạt như vậy? Chúng tôi nhất định sẽ đòi lại công bằng cho ngài. Ông chủ cũng đã nói, có chuyện gì cứ tìm ông ấy sẽ giúp chúng ta. Tôi nhìn chằm chằm vào những gương mặt trẻ trung, đầy nhiệt huyết của họ, hốc mắt cay cay ứa lệ. Dù những ngày đó rất khổ, nhưng tôi không hối hận, vì tôi đã có được một nhóm anh em ấm áp và đáng tin cậy như người nhà. Một người anh em mắt đỏ hoe nói, có một lần, chúng ta đang làm nhiệm vụ thì gặp phải bạo loạn của dân chúng. Nếu không phải lúc đó ngài bảo vệ em không thể sống sót đến bây giờ. Chuyện đó cũng đã làm lỡ thời gian về nhà của ngài. Nếu ngài về nhà sớm hơn, có lẽ đã không xảy ra những chuyện này. Giáo quan, bao nhiêu năm nay, trong lòng chúng em ngài giống như một người cha. Chuyện nhà của ngài chính là chuyện của chúng em. Cha bị bắt nạt, làm sao con cái có thể đứng nhìn được? Cổ họng tôi nghẹn lại vừa định nói, thì ngoài cửa đột nhiên xuất hiện mấy tên côn đồ ngạo mạn ngông cuồng. Bất phàm, sao mày lại gọi nhiều người đến thế? Là để chúng nó đến ăn cơm đám tang à? Tôi nhận ra đây là đám người dưới trướng Sở Sinh, những kẻ đã đẩy vợ tôi đến điên loạn, hại chế bố mẹ và con gái tôi. Tôi không còn kìm nén sát ý trong lòng nữa, ánh mắt sắc như kiếm phóng tới. Tên mặt sẹo đang cười cợt chế giễu tôi, vừa chạm phải ánh mắt của tôi, biểu cảm lập tức cứng lại. Khoản nợ mà ông chủ Sở nói với mày trước đây, mày định khi nào? Lời còn chưa dứt, mặt hắn đã ăn một cú đấm trời giáng. Đám đàn em sau lưng hắn đều sững sờ, ngay người nhìn tôi đang nắm chặt nắm đấm, còn những người anh em bên cạnh tôi cũng lần lượt hành động. Xoa tay bẻ khớp, tôi cười lạnh một tiếng đóng cửa lại. Chúng ta từ từ tính sổ. Một lát sau, đám côn đồ mà Sở Sinh gọi mình đầy thương tích, nằm trên đất gào khóc. Tên mặt sẹo ôm mặt quỳ trên đất, không ngừng cầu xin tha mạng. Xin lỗi anh Phàm. Chuyện trước đây đều là do tôi không phải, tất cả đều là do Sở Sinh sai khiến tôi. Mày đừng đổ oan nhầm người. Lúc trước khi các người chôn bố mẹ và con gái tao, sao không nói là oan uổng? Nếu đã như vậy, chúng ta sẽ tính toán từng món một. Tôi chỉ vào bọn chúng. Các anh em hiểu ý gật đầu, lôi những kẻ đang khóc lóc gào thét trên đất ra ngoài, dẫn theo một đám người đến công trường, nơi Sở Sinh đã dề bố mẹ và con gái hắn tôi. Nhìn thấy mảnh đất quen thuộc này, mặt hắn đầy vẻ sợ hãi, môi run rẩy nói, anh Phàm ngài đừng làm vậy. Chuyện trước đây là do tôi không phải, tôi xin làm trâu làm ngựa cho ngài. Đột nhiên, tôi vừa lấy một cái xẻng đập nát đầu gối của hắn. Hắn lập tức quỳ xuống đất, dãy dụa mãi cũng không đứng dậy nổi. Sau đó tôi chỉ về phía chôn con gái tôi, dập đầu cho tao, không được dừng một giây nào. Tên mặt sẹo sợ tôi lại ra tay với hắn, điên cuồng dập đầu về phía mảnh đất xa xa, chán rỉ máu cũng không hề dừng lại. Đám đàn em sau lưng hắn cũng vậy, máu chảy từ trán của bọn chúng, dần dần nhuộm đỏ mặt đất. Tôi bình tĩnh nhìn cảnh tượng nực cười này, bỗng điện thoại tôi reo lên. Bắt máy, giọng nói ngông cuồng của Sở Sinh chuyển đến. Thằng họ Diệp kia, xem camera giám sát, thấy mày còn gọi cả một đám, mày thật sự không biết chữ chế viết như thế nào à? Bên phía tao có hệ thống an ninh mạnh nhất cả nước mày, nghĩ có thể so với mấy thằng tép diêu như chúng mày sao? Bây giờ tao sẽ cho người đến vây chúng mày, mày vẫn còn thời gian để chạy đấy. Tôi cười khẩy một tiếng, đợi đấy, bây giờ tao đến tìm mày tính sổ. Nói xong tôi nhanh chóng cúp máy, chẳng mấy chốc chúng tôi đã đến chỗ của Sở Sinh, đem cái tòa nhà văn phòng lộng lẫy của hắn vây quanh. Còn Sở Sinh nghe được tin, hớt hải chạy xuống, nhìn những gương mặt đằng đằng sát khí của chúng tôi,
Trên mặt hắn lộ ra một tia kinh ngạc, nhưng rất nhanh hắn liền che giấu sự hoảng sợ. Đúng là rượu mời không uống, nếu đã vậy thì đánh chế chúng nó cho tao. Nói rồi hắn vẫy tay đám vệ sĩ cao to. Lực lượng phía sau xông lên, tôi cười khẩy, mấy tên vệ sĩ võ mèo cào này, sao có thể địch lại chúng tôi? Những người đã từng trải qua mấy chục trận, đám đàn em của hắn đã bị người của tôi đánh ngã xuống đau đớn rên la, khuôn mặt luôn cao ngạo ngang ngược của Sở Sinh. Lần đầu tiên lộ ra vẻ kinh ngạc, tôi bước qua đám người đang đau đớn la hét trên đất, từng bước tiến về phía Sở Sinh. Đừng tưởng đánh gục bọn chúng là có thể làm gì được tao. Nói cho mày biết, tao chỉ cần gọi một cuộc điện thoại là cảnh sát sẽ bắt chúng mày vào tù. Tôi siết chặt nắm đấm, tung một cú đấm trời giáng vào mặt hắn. Sở Sinh ngã xuống đất, không thể tin nổi mà ôm lấy mặt mình. Nhìn bộ dạng thảm bại của hắn, tôi vẫn chưa hả giận. Tôi lôi hắn vào đại sảnh. Dọc đường đi, Sở Sinh vẫn không cam tâm. Mày dám đối xử với tao như vậy, tin hay không tao sẽ nghiền nát đứa còn lại nhà mày thành bùn. Tôi cười lạnh một tiếng, túm tóc hắn nói, vậy mày có từng nghĩ đến người nhà của mày không? Sở Sinh như bị sét đánh, trên mặt đầy vẻ kinh ngạc. Mày có ý gì? Vợ con gái tao đều ở nước ngoài, khu nhà của họ có hệ thống an ninh mạnh nhất toàn cầu, mày không động được vào họ đâu. Lời vừa dứt, tôi liền vỗ tay. Anh em của tôi lập tức đưa qua một cái máy tính bảng. Trên màn hình, hai người đang hoảng hốt nhìn thấy Sở Sinh, lập tức thất thanh la lên, chồng ơi, mau đến cứu chúng em, ba ơi họ đông người lắm, đánh con đau quá. Ba mau đến cứu chúng con. Sở Sinh vừa nghe, lông tóc toàn thân đều dựng đứng, hắn mềm nhũn người, hoàn toàn thu lại bộ mặt ngang ngược, nằm rạp dưới chân tôi. Đại ca, ban có đầu nợ có chủ, có chuyện gì cứ nhắm vào tôi đây này. Tôi đạp mạnh một cước, đá hắn ngã xuống đất. Bây giờ mày mới thế biết nào là với nợ lúc trước khi mày hại người nhà tao, sao không nghĩ đến, vợ con gái mày cũng không phải loại tốt đẹp gì. Đừng tưởng tao không điều tra ra được. Lúc trước mày gửi họ ra nước ngoài là vì con gái mày bắt nạt bạn học, còn vợ mày thì dựa vào mối quan hệ trong lúc kinh doanh đã lừa rất nhiều tiền dưỡng lão của dân khiến họ trong những ngày đông giá rét bị chế cóng. Những chuyện này đều bị mối quan hệ dễ dàng đè xuống. Nếu mày nói mày chính là thiên lý, vậy bây giờ tao sẽ cho mày xem thế nào mới là thiên lý. Nói xong tôi ra hiệu với đầu bên kia video, anh em bên đó gật đầu, rút dao trong túi ra vung dao xuống. Sở Sinh ngay người nhìn cảnh tượng tàn khốc ở đầu bên kia video, mắt dần dần phủ đầy tơ máu. Anh Phàm, đều là do tôi không phải, tôi xin anh đừng làm hại người nhà tôi nữa, được không? Anh muốn bao nhiêu tiền tôi đều đưa cho anh. Nói đi. Hắn vội vàng rút ra một tập sách từ trong túi, run rẩy đưa cho tôi. Số sách này đều cho anh muốn điền bao nhiêu tiền cũng được. Chỉ cần anh tha cho người nhà tôi đảm bảo nửa đời còn lại của anh sẽ giàu sang phú quý, còn cả vợ anh nữa. Tôi sẽ đưa cô ấy đến bệnh viện hàng đầu thế giới để chữa trị. Tôi cười lạnh một tiếng, xé nát những tấm sách này. Ai thèm mấy đồng tiền dơ bẩn của mày? Sở Sinh, mày đừng sỉ nhục người khác nữa. Lúc trước khi mày hại người nhà tao, không có một chút áy náy nào sao? Sở Sinh lộ vẻ hoảng hốt, miệng bất lực mắc máy rồi cúi gầm đầu xuống. Nếu đã như vậy, tao cũng phải để mày trải nghiệm cảm giác người nhà bị tra tấn mà bản thân bất lực là như thế nào. Tôi giơ tay về phía đầu bên kia, anh em bên đó lập tức cầm dao rạch lên người vợ và con gái của Sở Sinh. Sở Sinh nhìn người thân của mình ở phía đối diện, trên người thêm từng vết rạch, nước mắt trào ra khỏi hốc mắt. Anh Phàm, tôi cầu xin anh, tha cho họ đi, tôi sẽ đưa họ cút đi thật xa, không bao giờ xuất hiện trước mặt anh nữa. Nếu không cứ làm loạn thế này, nhà tù nhất định sẽ không. Tôi nhớ mày. Lạnh lùng nói, đã đến nước này rồi, mày nghĩ tao còn sợ vào tù à? Thân hình của Sở Sinh hoàn toàn suy sụp. Không biết đã qua bao lâu tiếng gào thét ở đầu bên kia video dần nhỏ lại. Cả hai người họ đều đau đến ngất đi. Biểu cảm của Sở Sinh trở nên ngây dại. Tôi thở ra một hơi dài, cúi xuống nhấc Sở Sinh lên. Các anh em của tôi cũng theo tôi bước ra khỏi đại sảnh. Sở Sinh như con cá bị điện giật ra sức giãy giụa, hét lớn, làm gì? Mày muốn làm gì? Hại người nhà tao thành ra thế này, mày còn chưa đủ à? Bây giờ còn muốn hành hạ tao? Rốt cuộc mày có ý đồ gì? Đây là câu mà tôi muốn hỏi Sở Sinh nhất, nhưng tôi chỉ im lặng không nói, ném hắn vào trong xe, lại đến một nơi hẻo lánh. Đến bên ngoài một chuồng heo bốc mùi, tôi dừng xe lôi Sở Sinh ra. Sở Sinh vừa nhìn thấy nơi này, khuôn mặt thảm hại lập tức đầy vẻ sợ hãi. Đây là đâu? Mày muốn làm gì? Tôi cúi xuống thì thầm bên tai hắn. Đây là chuồng heo, là nơi chúng ta đặc biệt chuẩn bị cho mày. Chỉ cần ném mày vào trong, những con heo đã bị bỏ đói mấy ngày này sẽ tưởng mày là thức ăn. Chúng sẽ từ từ gặm nhấm mày, để mày nhìn bản thân bị ăn thịt từng miếng một, rồi từ từ chế đi. Sở Sinh mắt như muốn nứt ra, cơ thể từ từ run rẩy. Tiếp đó tôi ném thân hình béo mập của hắn vào chuồng heo. Đám heo rừng mình đầy bùn đất, lập tức vây quanh Sở Sinh, tham lam gặm nhấm. Tiếng gào thét tuyệt vọng cùng với tiếng nhai nuốt của bầy sú nghe vô cùng thê lương. Một lúc lâu sau tôi quay người, cu mạnh xuống đất, hướng về bầu trời xanh trên đầu. Bố mẹ, Viên, con đã báo thù cho mọi người rồi, mọi người có thể yên nghỉ rồi. Nói xong tôi đứng dậy, cúi gập người thật sâu trước các anh em của mình. Cảm ơn các anh em, những việc các anh em cần làm đã giúp tôi làm xong rồi. Tiếp theo, tôi cũng phải đến nơi mình cần đến để chịu tội, không thể làm liên lụy các anh em nữa. Vợ của tôi nhờ các anh em chăm sóc. Các anh em của tôi nghe tôi nói vậy, mặt đầy vẻ kinh ngạc, nhưng thấy vẻ kiên quyết trên mặt tôi, họ vẫn mắt đỏ hoe mà gật đầu. Đến sở cảnh sát, tôi bình tĩnh tự thú tất cả những gì mình đã làm. Các cảnh sát trong phòng thẩm vấn trên mặt đều lộ rõ vẻ đồng cảm, không nỡ lòng. Tuy mục đích của anh là để đòi lại công bằng cho gia đình, nhưng đây là hành 66 phạm pháp luật nghiêm trọng. Chúng tôi sẽ tiến hành tạm giam anh để phán quyết hình phạt tương ứng. Tôi không hề bất ngờ với kết quả này, chỉ bình tĩnh gật đầu rất nhanh. Cả nước vì vụ việc kinh hoàng này mà chấn động.
Nhiều người dân hơn cũng biết được sự thật đằng sau vụ việc, cũng biết được hoàn cảnh của tôi. Cư dân mạng từ sự ngạc nhiên ban đầu chuyển sang đồng cảm và ủng hộ tôi. Khi vụ việc ngày càng gây chấn động, các lãnh đạo cũng bắt đầu chú trọng chỉ đạo, phải lôi ra từng chiếc ông bảo kê đằng sau Sở Sinh. Viện trưởng đã từng làm khó tôi, trưởng thôn và cả thẩm phán Vương cũng lần lượt vào tù. Còn tôi cuối cùng cũng nhận được phán tòa án cho rằng tôi hành động có nguyên do. Sau khi xem xét, tình tiết đã tuyên án tôi 7 năm tù giam. Thẩm phán còn không quên nhắc nhở, tôi ở trong tù chỉ cần tích cực cải tạo, tôi sẽ có cơ hội được giảm án. Khi cảnh sát dẫn tôi ra ngoài, lòng tôi cảm thấy mãn nguyện, tất cả những tủi nhục và giế chóc phải chịu đựng trong thời gian qua, cuối cùng cũng có thể kết thúc. Bất phàm. Đột nhiên, tai tôi vang lên một tiếng gọi quen thuộc. Quay đầu lại, tôi thấy các anh em của mình đang đẩy xe lăn. Trên xe là vợ tôi đang đi. Vợ tôi mắt đẫm lệ, nói, Bất phàm, anh ở trong đó nhất định phải sống tốt nhé. Em sẽ đợi anh ra. Nước mắt tôi trong khoảnh khắc tua như mưa. Tôi xông lên ôm lấy cô ấy. Vợ à, sau này sẽ không còn ai bắt nạt em nữa. Nhất định phải tính dưỡng cho tốt. Đợi anh về. Vợ nắm chặt áo tôi, ra sức gật đầu. Nước mắt chảy xuống như mưa rào.